Kỳ Lân Luxury xin giới thiệu đến các bạn chiếc đồng hồ Hablo Classic Fusion Blue Titanium Diamond. Đây là phiên bản nằm trong bộ sưu tập Classic Fusion nổi bật của thương hiệu đồng hồ Hablo. Phiên bản này có chất liệu vỏ bằng titanium, kích thước 33mm nhỏ nhắn dành riêng phái đẹp. Mặt số đồng hồ và dây đeo màu xanh navy. Ngoài ra đồng hồ được trang trí với những viên kim cương lấp lánh đính phun trên vỏ và cả vòng bezel tạo nên một vẻ đẹp sang trọng. Quý phái, chiếc Hablo Classic Fusion được trang bị bộ máy đồng hồ tự động, có khả năng dự trữ năng lượng khoảng 3-5 năm với pin đầy, khả năng chống nước ở độ sâu 50m. Đây là một trong những mẫu đồng hồ đẳng cấp của Hablo, thích hợp cho những người yêu thích đồng hồ sang trọng và đẳng cấp. Hãy follow Kỳ Lân Luxury để theo dõi, để xem những video hay nhất, những sản phẩm mới nhất tại đây. Kỳ Lân Luxury, chuyên sản phẩm đẳng cấp chính hãng. Mọi thông tin chi tiết xin liên hệ Kỳ Lân, hotline 0901 247 247. Kỳ Lân Luxury, sang trọng, đẳng cấp, thượng lưu.